Mời cả nhà ăn cơm nha. Hôm nay Quỳnh ăn cơm, ăn chay. Có cơm với cả đậu phụ rán. Ok, chỉ cần ăn cái này cũng rất là ngon. Ở đây còn có dưa cải muối. Dưa cải muối chấm với cả xì dầu. Mình có bát canh nhưng mà nó nóng quá. Đôi khi Quỳnh lại thích ăn chay hay cả nhà, rất là ngon. Cải muối chua, nó chưa chua lắm nhưng mà nó vẫn còn hơi cay cay, ăn rất là ngon luôn. Nóng.